Dũng cảm thật sự là quay đầu lại khi người khác cần mình. Buổi sáng trên cánh đồng vàng, nắng sớm trải dài khắp nơi như tấm thảm lụa mềm. Tiếng gió thổi qua rặng tre, hòa cùng mùi cỏ non mới cắt, khiến không gian trong lành và tĩnh lặng. Người nông dân dắt ngựa ra khỏi chuồng, trên vai là chiếc cuốc, còn chú chó nhỏ chạy lon ton bên cạnh, vẫy đuôi vui vẻ. Ngày nào cũng vậy, ba người bạn ấy cùng nhau ra đồng, cùng làm việc từ sáng sớm đến khi mặt trời khuất sau dặng núi xa. Ngựa là con vật khỏe nhất trong trại, đôi chân cao, bộ lông nâu ánh lên dưới nắng. Nó luôn tự hào vì sức mạnh và tốc độ của mình. Chó thì nhỏ bé, nhưng thông minh, nhanh nhẹn và luôn trung thành với người nông dân. Dù khác nhau, nhưng họ là một nhóm ăn ý, hiểu nhau qua từng ánh nhìn và tiếng gọi. Buổi trưa hôm ấy, trời trong xanh, gió nhẹ, người nông dân cho ngựa nghỉ gần bìa rừng. Chó nằm gác đầu lên chân chủ, nheo mắt trong nắng. Không ai biết rằng ở xa kia, trong khu rừng, có một nhóm người đang săn chim, và rồi một tiếng súng vang lên, rền rĩ trong không gian yên tĩnh. Tiếng nổ bất ngờ làm ngựa giật mình, tai nó dựng đứng, toàn thân run rẩy. Trong khoảnh khắc, bản năng trỗi dậy, nó tung vó bỏ chạy về hướng ngược lại. Tiếng chân đập mạnh xuống đất, bụi bay mù mịt. Chó bật dậy sủa lớn, nhưng ngựa đã chạy xa, chỉ còn lại những vết chân hằn sâu trên bùn đất. Người nông dân vì tiếng súng mà giật mình quay lại, không may vấp phải tảng đá, ngã xuống bên vệ đường. Chó lập tức chạy đến bên, dùng mũi chạm vào tay chủ, sủa liên tục như muốn gọi ai đó đến giúp. Nó chạy đi chạy lại giữa người nông dân và con đường trống, đôi mắt lo lắng không yên. Ngựa khi ấy đã chạy thật xa, tim vẫn đập mạnh. Nó dừng lại bên bìa rừng, thở hổn hển, nhưng trong đầu vang lên tiếng sủa quen thuộc của bạn mình. Trong lòng ngựa trỗi dậy một cảm giác lạ. Nó nhìn quanh, thấy cánh đồng trải dài phía xa, nơi người nông dân và chó vẫn còn đó. Một thoáng do dự lướt qua, rồi, không hiểu vì sao, nó quay đầu lại. Gió thổi ngược chiều, cỏ lay như vẫy gọi. Bước chân đầu tiên hơi run, nhưng rồi nó dấn thêm bước nữa, rồi thêm một bước, và cuối cùng, nó chạy thật nhanh, lần này không phải để bỏ trốn, mà để quay lại. Chó vẫn sủa, đến khi nghe tiếng vó ngựa dồn dập. Nó quay lại, thấy ngựa đang lao tới. Mừng rỡ, chó chạy ra đón, sủa vang. Ngựa dừng lại bên người nông dân, cúi đầu xuống, nhẹ nhàng đẩy vai ông bằng mũi, như thể muốn nói rằng ta về rồi, đừng lo. Người nông dân mở mắt, khẽ cười, tay vẫn run nhưng ánh nhìn đầy ấm áp. Ông nắm lấy bờm ngựa, cố gắng đứng dậy. Ngựa đứng vững, để ông tựa vào, còn chó đi vòng quanh, sủa như reo vui. Ba người bạn chậm rãi rời khỏi cánh đồng, bước đi dưới ánh chiều đang buông xuống. Không ai nói gì, chỉ có tiếng gió nhẹ thổi qua hàng cỏ. Ngựa đi chậm hơn thường ngày, sợ người nông dân lại ngã. Thỉnh thoảng, nó quay đầu lại nhìn, ánh mắt hiền như chưa từng biết sợ hãi. Chó đi sát bên, cái đuôi khẽ vẫy, mắt ánh lên niềm vui giản dị. Chiều hôm đó, khi về đến nhà, người nông dân vuốt ve cổ ngựa, giọng trầm ấm. Trong khoảnh khắc ấy, ngựa cảm nhận được rằng mình không chỉ là kẻ chạy nhanh nhất, mà còn là kẻ đã dám quay lại khi cần nhất. Đêm xuống, gió lạnh ùa về từ cánh đồng xa, nhưng chuồng ngựa lại ấm áp lạ thường. Chó nằm cuộn tròn bên góc, mắt lim dim, còn ngựa khẽ nghiêng đầu, nghe tiếng người nông dân thở đều đều trong giấc ngủ yên bình. Sáng hôm sau, ánh nắng vàng rực rỡ phủ lên khắp nơi. Người nông dân lại dắt ngựa ra đồng, và chú chó vẫn lon ton chạy bên cạnh. Nhưng lần này, trong ánh mắt của ngựa không còn sợ hãi, mà là sự bình thản. Khi tiếng gió xào xạc qua rừng, hay tiếng động nhỏ vang lên từ xa, nó chỉ khẽ giật mình, rồi lại đứng yên. Bởi trong lòng nó hiểu, can đảm không phải là không sợ, mà là dám đứng vững khi người khác cần mình. Cánh đồng trải dài, cỏ non xanh mướt, và những tia nắng mới lung linh phản chiếu trên lưng ngựa. Chó ngẩng đầu nhìn bạn, khẽ sủa một tiếng như lời khen ngợi. Ngựa nghiêng cổ đáp lại, một cái hất bờm nhẹ khiến ánh nắng vỡ ra thành muôn tia sáng nhỏ. Một ngày mới lại bắt đầu, bình yên và ấm áp, nơi ba người bạn tiếp tục đồng hành trên những lối mòn thân thuộc, mang theo câu chuyện về lòng dũng cảm lặng thầm mà sâu sắc.